xinh đất trời, màu áo trắng tung bay cùng muôn ngàn hoa, trong tiếng trong xuân lòng phụng về đây sung vầy, phát lộc tài ở khắp nơi phố phường, một năm mới an khang bình an bên nhau. Mừng Tết đến và lộc đến nhà nhà, cây mai vàng cành đào hồng thắm tươi, chúc cụ già được sống lâu sống thọ, cùng con cháu sang năm lại đón Tết sang, và kính chúc người người sẽ gặp lành, Tết sau được nhiều lộc hơn Tết nay. Tết đến đoàn tụ cùng ở bên bếp hồng, và nồi bánh trưng xanh chào xuân đang sang. Nhân dịp đầu xuân năm mới, xuân Nhâm Dần 2022, Tổ chức Giáo dục AVT Education xin gửi đến toàn thể các quý đối tác, quý phụ huynh cũng như toàn thể học viên một lời chúc sức khỏe, hạnh phúc và vạn sự như ý. Chúc cho chúng ta sẽ cùng đón một cái Tết thật ấm áp và ý nghĩa bên người thân và gia đình. Ngày xuân hạnh phúc bình an, năm mới vinh hoa vui vẻ.